We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Trong phim Chúa tể của những chiếc nhẫn phần 3, sự trở về của nhà vua, ngoài những phân cảnh kinh điển như là quân đội Rohan tới cánh đồng Feanor để tiếp viện ứng cứu cho kinh thành Minas Tirith, hay là cảnh liên quân của Gondor và Rohan hợp lực tổng tấn công vào cánh cổng đen nhằm đánh lạc hướng Sauron, giúp cho Sam và Frodo có thể di chuyển an toàn bên trong Mordor. Thì cũng có những phân cảnh nhỏ được cho là hoành tráng không kém, đó chính là cảnh đốt lửa báo hiệu từ Gondor tới tận Rohan để báo tin. Những ngọn lửa này nằm dọc theo những đỉnh núi cao chót vót, cách nhau là rất xa và nhanh chóng nổi lửa khi ngọn lửa trước đã bùng cháy. Đặc biệt, đó là những đỉnh đồi này lại rất là khắc nghiệt, được bao phủ bởi băng giá đến nỗi bạc trắng cả ngọn núi, nhưng vẫn có người túc trực tại đó để nổi lửa bất kỳ lúc nào. Chính điều đó đã làm cho chúng ta tò mò, nhiều người còn cho rằng đó chỉ là phim mà thôi, lại một pha thêm thắt của đạo diễn trong cả trăm chi tiết thêm thắt mà đạo diễn vẫn đang làm với bộ phim. Nhưng không, chi tiết đốt lửa báo hiệu này thực chất lại được miêu tả rất sát với nguyên tác. Điều đó có nghĩa là thực sự có những tháp báo hiệu này và có lực lượng túc trực để làm nhiệm vụ đốt lửa báo hiệu. Vậy các ngọn lửa báo hiệu của Gondor có nguồn gốc từ đâu? Chúng được vận hành ra làm sao? Và nhiệm vụ thực sự của chúng như thế nào? Hãy cùng mình tìm hiểu rõ trong video lần này nhé! Các tháp lửa báo hiệu của Gondor là một hệ thống báo động cho vương quốc Gondor trong các trường hợp khẩn cấp, chủ yếu liên quan đến các cuộc tấn công từ kẻ thù. Các tháp lửa báo hiệu này là những tháp lửa khổng lồ được các lực lượng riêng của Gondor cử ra để điều khiển nó vĩnh viễn, đảm bảo an ninh cho Gondor. Chúng được đặt trên 7 ngọn đồi trong dãy núi trắng từ đông sang tây, bao gồm Amon-Dîn, Enelek, Nardoh, Erenat, Mirimen, Kalinha và Amon-Engwa. Trong đó thì có 3 tháp lửa được cho là những tháp lửa báo hiệu lâu đời nhất. Amon-Dîn là tháp báo hiệu đầu tiên và là lâu đời nhất trong 7 tháp báo hiệu. Nó nằm giữa rừng Dunedain và rừng Xám. Ban đầu, nó được sử dụng như một đồn điền kiên cố của thành phố Minas Tirith, canh giữ phía bắc Arorien và Ithilien. Khi đại quân của Mordor chuẩn bị bao vây thành phố Minas Tirith, thì tháp báo hiệu tại Amon-Dîn là tháp báo hiệu đầu tiên được thắp sáng. Amon-Dîn trong tiếng Sirain có nghĩa là ngọn đồi im lặng. Elenlek là tháp lửa báo hiệu thứ hai, được thắp sáng sau Amon-Dîn. Nó được đặt trên một đỉnh núi cao phía trên của rừng Dunedain. Đây là một khu rừng thông, nơi sinh sống của một nhóm người hoang dã. Mục đích duy nhất của tháp lửa báo hiệu này là tiếp lửa từ tháp thứ nhất và báo tới tháp thứ ba. Do độ nhọn của đỉnh núi nên nó sẽ không có khả năng duy trì một ngọn lửa đủ lớn, nhưng vẫn đủ thời gian để hoàn thành nhiệm vụ của nó. Tiếp đến là tháp lửa báo hiệu Nardoh, là tháp lửa thứ 3 từ đông sang tây. Nó được xây dựng ở cuối một sườn núi vốn là một phần của rừng Dunedain, mặc dù những người thợ thi công tháp đã dọn sạch cây cối xung quanh khu vực này từ rất là lâu rồi. Ngọn tháp báo hiệu này được điều khiển bởi những người bảo vệ các mỏ đá gần đó. Nardoh trong tiếng Sindarin có nghĩa là ngọn đồi lửa. Tiếp đến là Erenat. Đây là ngọn tháp lửa nằm ở biên giới phía bắc của Gondor. Nó nhìn ra vùng đất thấp của Alorien và là ngọn tháp báo hiệu thứ 4 từ đông sang tây. Minrimon là tháp lửa báo hiệu thứ 5. Nó nằm trên núi Rimon, nằm giữa tháp báo hiệu Erenat và Kalinha. Tên ngọn núi này là một địa danh cổ có nguồn gốc từ Trung Địa trước khả khi mà người Númenor xuất hiện. Kalinha là tháp báo hiệu thứ 6 và Amon-Engwa là tháp báo hiệu cuối cùng trong hệ thống báo động truyền tin tầm xa của Gondor. Đây là địa điểm của một số sự kiện trọng đại trong lịch sử của Gondor. Ban đầu, nơi đây được coi là trung tâm của vương quốc Gondor. Amon-Engwa đứng trên một ngọn đồi dài và dốc, cây rừng tại đây mọc gần như lên tới tận đỉnh của ngọn núi.
Trước năm 2510, khi mà vương quốc Rohan chưa được hình thành trên một phần đất của Gondor do nhiếp chính Cirion ban tặng cho Rohan như một món quà cảm ơn vì tình bạn liên minh lâu dài giữa hai tộc người, thì nơi đây được coi là trung tâm của Gondor vì nó là nơi cao nhất và cũng là trung tâm của một dòng từ dòng Limelight xuống phía nam của Tor Falas. Nó nằm chính giữa của Fall of Isen và Minas Tirith. Sau khi trận chiến liên minh cuối cùng của tiên tộc và loài người kết thúc, Isildur đã xác định ranh giới của Gondor và phát hiện ra nơi đây là trung tâm của vương quốc. Ông đã chôn cất cha của mình là Elendil ở đây và chính thức từ lúc này thì ngọn đồi đã được đặt tên. Đây là nơi Isildur đã dùng để kêu gọi sự bảo vệ từ các vị Valar và được họ chấp thuận. Isildur đã yêu cầu tất cả những người có mặt ở đó phải giữ bí mật và cấm tất cả những người sau này là những người thừa kế của ông không được làm phiền tới ngọn núi này. Chính vì thế mà lăng mộ của Elendil vẫn bình yên không bị tác động bởi bất cứ điều gì khi mà các vị vua của Gondor và sau này là cả những nhiếp chính đều tuân thủ quy tắc mà Isildur đã đặt ra. Tới khi quân của El tới ứng cứu tiếp viện cho Gondor, cảm kích trước sự trung thành bởi lời thề đồng minh cũ năm xưa của họ nên nhiếp chính Cirion đã trao vùng Caledando cho họ nắm giữ. Cirion đã đưa El tới địa điểm thiêng liêng của Amon Engwa trước lăng mộ của Elendil để tuyên bố trao một phần đất Gondor cho El và cũng là nơi El lập ra lời thề trung thành với Gondor, thắt chặt một tình bạn vĩnh cửu giữa hai vương quốc. Vậy là giờ đây, ngọn núi không còn là trung tâm của Gondor nữa mà trở thành một vùng đất rìa biên giới. Cirion đã di rời ngôi mộ của Elendil mà Isildur đã xây dựng từ hơn 2.000 năm trước tới nơi chôn cất chung của các vị vua Gondor. Sau đó thì ngọn tháp báo hiệu thứ 7 được hình thành trên ngọn núi này dùng để báo hiệu trực tiếp cho Rohan. Trước đó thì vẫn còn lăng mộ của Elendil tại đó thì không một vị vua hay nhiếp chính nào của Gondor đặt tháp báo hiệu ở trên đó cả. Đây là mắt xích cuối cùng của hệ thống tháp lửa báo hiệu trên dãy núi trắng. Những người canh giữ ngọn tháp này sẽ chỉ được sống gần đỉnh núi với những khu vực sinh sống được xây dựng đặc biệt cho họ. Vì nơi đây từng là nơi yên nghỉ của Elendil nên các cánh đồng xanh tươi gần đó vẫn được chăm sóc hết sức cẩn thận như một sự trân trọng tới ông. Vào cuối thời đại thứ hai và đầu thời đại thứ ba, các tháp báo hiệu này chủ yếu mang nhiệm vụ cảnh báo cho miền Nam Gondor về các mối nguy hiểm từ phía Bắc của vương quốc. Tới khi vùng đất phía Bắc được trao cho Rohan quản lý, thì các tháp báo hiệu mang nhiệm vụ đa dạng hơn ban đầu. Giờ đây không còn là báo hiệu một chiều về kinh thành của Gondor nữa. Nó sẽ mang nhiệm vụ báo hiệu từ 3 chiều khác nhau, một chiều báo hiệu từ Gondor tới Rohan, một chiều ngược lại báo hiệu từ Rohan tới Gondor và cuối cùng là một chiều ở giữa báo cho cả Rohan và Gondor khi mà Arorien gặp nguy hiểm từ các hiểm họa phía đông. Trong thời kỳ chiến nhẫn, các tháp lửa báo hiệu đã được thắp sáng trước 2 ngày trước khi mà chúa tể bóng tối Sauron mang quân bao vây kinh thành Minas Tirith. Khi lên trên phim thì việc đốt lửa báo hiệu từ Gondor tới Rohan là đúng theo nguyên tắc, tuy nhiên thì vẫn có những sự thay đổi thêm thắt nhỏ để bộ phim thêm phần kịch tính và tăng thêm độ hoành tráng cho bộ phim. Như là việc tháp lửa đầu tiên lại ở chính trên đỉnh của kinh thành Minas Tirith, theo nguyên tắc thì tháp báo hiệu đầu tiên và cũng là sáng lửa đầu tiên sẽ ở trên Amondin. Tức là sẽ không có chuyện Pippi sẽ là người leo lên để đốt lửa báo hiệu. Công việc này đã được người Gondor thực hiện khi mà Gandalf và Pippi đang trên đường tới Gondor rồi. Số lượng các cảnh quay của các tháp lửa báo hiệu cũng được cho thấy là nhiều hơn 7 cái, khi mà các cảnh quay 2 lần của một tháp là hiếm vì cảnh quay xung quanh thay đổi liên tục, mình đếm thì có đến tận 14 cái lận. Chưa kể là địa điểm đặt các vị trí tháp báo hiệu sẽ không mô tả chính xác với từng tháp báo trong nguyên tắc, ta chỉ thấy toàn đỉnh núi trắng trơ trụi mà thôi, trong khi nguyên tắc mỗi nơi là một địa hình, khí hậu và nơi tiếp giáp khác nhau. Trên phim cũng hiển thị mỗi tháp được chiếu sáng từ một góc độ sao cho các tháp được hiển thị cận cảnh và có thể nhìn thấy được tháp báo hiệu tiếp theo ở gần đó luôn.
Các tháp báo hiệu cũng nằm ở những độ cao rất là không thực tế khi mà nó là nơi hoang vắng để rồi tự nhiên lòi ra mấy ông ở sẵn đó đốt lửa là phi lý, chưa kể ở độ cao đó, việc tạo ra lửa cũng sẽ là rất khó nữa. Khi mà thực tế, nơi đặt các tháp báo hiệu sẽ phải có những nơi cư trú nhất định cho những người canh giữ tháp báo hiệu, thường sẽ là những khu rừng ở ngay phía dưới, cách không xa ngọn tháp hoặc là gần các khu mỏ khai thác. Ngọn tháp báo hiệu cuối cùng tại gần năng mậu của Elendel cũng không thể được nhìn thấy trực tiếp từ kinh thành Edoras của Rohan được. Nếu nhìn trên bản đồ về khoảng cách từ Edoras tới ngọn tháp thứ 7 thì chỉ có thể nhìn bằng niềm tin mà thôi. Có nghĩa là lại một pha bịp tới từ đạo diễn khi mà Aragorn ngồi tại Edoras mà có thể thấy được tháp báo hiệu cuối cùng từ Gondor và đi báo với vua Theoden được, hoặc có thể là Aragorn có thiên lý nhãn. Và chắc hẳn mọi người sẽ thắc mắc rằng thời gian và quãng đường của 7 tháp báo hiệu này là bao xa và trong bao lâu. Gandalf đã nói rằng đi từ Edoras tới Minas Tirith là một cuộc hành trình kéo dài 3 ngày, nhưng với Shadowfax thì chỉ 2 ngày mà thôi. Như vậy có nghĩa là nếu không có tháp báo hiệu thì bất kỳ một trường hợp khẩn cấp nào cũng sẽ mất từ 2 đến 3 ngày để hai kinh thành Edoras và Minas Tirith nắm bắt được thông tin. Tháp báo hiệu đầu tiên nằm ở Amondin, nó cách kinh thành Gondor khoảng 60 km, bắt buộc phải dùng ngựa để báo tin tới đó kích hoạt lửa báo hiệu. Với một nền văn minh dựa vào ngựa như Chúa Nhẫn thì ngựa của họ sẽ phải có sức bền và tốc độ cực kỳ tốt, vậy nên thời gian để tới đó sẽ khoảng từ 3 đến 4 tiếng. Sau đó là 6 tháp lửa báo hiệu còn lại, nó chỉ cách nhau khoảng từ 30 đến 45 km, nhưng giờ là tính thời gian để ánh sáng truyền từ tháp này sang tháp khác trong điều kiện thời tiết không mấy cản trở. Ánh sáng sẽ có thể truyền đi với tốc độ là 3 x 10 mũ 8 m trên giây, xấp xỉ 1 tỷ km trong 1 giờ, tức là nó chỉ mất khoảng 0,1 ms giây cho ánh sáng truyền đi trong 30 km. Tức là một người canh gác tháp báo hiệu tiếp theo sẽ chỉ mất khoảng 10 giây để nhận ra lửa báo hiệu từ tháp trước và mất 10 phút để tới vị trí và khoảng 2 phút để đốt lửa báo hiệu nơi mình canh gác, tức là toàn bộ quá trình sẽ diễn ra trong khoảng hơn 1 giờ từ khi tháp đầu tiên có lửa. Nhưng vấn đề lại nằm ở vị trí tháp cuối tới Edoras là 250 km, chúng ta sẽ trừ đi 50 km coi như là khoảng cách mà lính Rohan có thể nhìn thấy được lửa báo hiệu từ Gondor ở phía xa biên giới. Còn lại 200 km vẫn là phải dùng ngựa truyền tin, nó sẽ mất khoảng từ 6 đến 12 giờ để truyền tin tới cho nhà vua của Rohan nắm bắt được thông tin. Tổng cộng, theo như các ước tính của riêng mình thì tổng chiều dài báo tin từ Minas Tirith tới Edoras là 550 km, với thời gian báo hiệu sẽ là khoảng từ 9 đến 16 giờ. Trong trường hợp thời tiết không thuận lợi, nó có thể kéo dài đến 1 ngày. Ở ngoài đời thường, các nước như Trung Quốc, Hy Lạp cổ đại cũng đã từng sử dụng các tháp lửa báo hiệu để cảnh báo tấn công như thế này. Ngay cả thời cận hiện đại, Hoa Kỳ cũng đã từng sử dụng hình thức liên lạc này. Giao tiếp quang học là lý tưởng trong tình huống khẩn cấp vì không có gì có thể truyền đi nhanh hơn tốc độ của ánh sáng được. Cho tới hiện nay, hình thức liên lạc này vẫn khá phổ biến ở thế giới hiện đại, từ những thứ thô sơ như hải đăng cho đến những thứ phức tạp như vệ tinh. Đó là toàn bộ những chia sẻ của mình về hình thức báo động khẩn cấp này trong bộ phim Chúa tể của những chiếc nhẫn. Hãy góp ý cho mình nếu xe sót ở đâu hoặc là bổ sung thêm gì nhé. Xin chào! In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could change. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chúa Nhẫn. Xin chào!